Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chú gấu đội mũ sinh nhật. Để móc một chú gấu này thì đầu tiên mình sẽ móc vào đây là 13 mũ xích. Sau đó mình sẽ móc vào đây các mũi kép đơn để tạo thành hàng thứ nhất, hàng thứ hai. Mình sẽ sử dụng các mũi móc đơn. Phần tai này mình sử dụng ở đây là các mũi nửa kép và mũi kép đơn để tạo thành phần tai. Sau đó mình sẽ móc phần mũ. Mũ mình sử dụng ở đây là 3 mũi móc xích, sau đó mình sẽ móc tăng dần. Sau đó mình sẽ móc phần viền mũ mình sử dụng đây là các mũi nửa kép, mũi móc đơn để tạo thành. Sau khi móc xong thì mình sẽ móc mũi cho chú gấu này và khâu mắt, khâu miệng và gắn mắt cho chú gấu. Mắt mình sử dụng đây là mắt 5 mini, len mình sử dụng đây là len cotton. Nếu các bạn thích video này thì hãy cho mình một like, một share, một subscribe nhé. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Mình cần chuẩn bị các nguyên liệu vật liệu sau đây: một quả len màu đỏ, một quả len màu hồng cam, một quả len màu hồng nhạt, một cọng len màu trắng, một cây kéo, một cây kim, một cây móc và một phần mắt. Mình sẽ tạo một nút thắt. Tăng lên cho mình 1. Mình sẽ tăng lên 12 móc xích. Mình sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên và chân mũi thứ hai, móc vào đây cho mình 2 mũi kép đơn và cùng một chân. Mình sẽ móc tiếp tục các mũi kép đơn. Ở chân mũi cuối cùng mình sẽ móc vào đây là 6 mũi kép đơn và cùng một chân. Sau đó mình sẽ tiếp tục móc lên một chân mũi đầu, mũi kép lên. Chân mũi cuối cùng mình sẽ móc vào đây là 4 mũi kép đơn và cùng một chân.
Mình sẽ móc vào đây là ba mũi kép đơn cùng một chân. Rồi mình sẽ kết hàng. Mình cho mình một nút xích. Chân mũi đầu tiên mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. Chân mũi thứ hai mình sẽ móc vào đây hai mũi móc đơn cùng một chân. Và mình sẽ tiếp tục móc lên. Lên cho mình một mũi móc xích. Cho mũi đầu tiên mình sẽ móc vào đây một mũi móc lên. Cho mũi thứ hai mình sẽ móc vào đây hai mũi móc lên và cùng một chân. Sau đó mình sẽ móc vào đây một mũi móc trượt, móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào đây cho mình một mũi nhọn kép, một mũi kép đơn. Cho mũi bên cạnh móc vào đây cho mình một mũi kép đơn, một mũi nửa kép, móc vào đây cho mình một mũi móc trượt. Sau đó móc lên cho mình 4 mũi móc đơn và 4 chân mũi. Sau đó mình sẽ móc vào đây 1 mũi móc trượt. Móc lên cho mình 1 mũi móc xích. Móc vào đây cho mình 1 mũi nửa kép. 1 mũi kép đơn. Okay.